of compassion for the sake of this assembly and holy group. Teacher from the Buddha, teacher suffering, attainment and repentance, and quickly realize the The Buddha told the four heavenly kings, excellent, excellent. No? That's why we couldn't do it. Huh? Ours is not being. Is it trustee? No, it's a transfer slot. Oh. Maybe the transmission is not. Yeah. Because I think this keep the guidance. He's a teacher crashing, by the way. He's a crashing like 5 times as well. Since new. That's what you get for this stuff. Yeah. Yeah, I see that. So species have a frame that has a problem. You good now? 522. Okay, thank you. Alright. The Buddha told the four heavenly kings, excellent, excellent, for the benefit as well as for the benefit of men and gods, present and future. I will speak of Earth Store Bodhisattva's works in the past, birth and death, and Jambudvipa and Sahara world. I shall speak of his feeding devices and of his compassion and pity and rescuing, saving, crossing over,
and liberating beings who are suffering for their offenses. The four heavenly kings replied, yes, for honored one, we would like to hear about his work. Thế Tôn bảo bốn vị thiên vương là làm thầy Như Lai đã vì rộng lời cho các ông và vì lai hiện tại chư thiên nhân chúng đẳng nói về Địa Tạng Bồ Tát ở trong các nẻo đường sinh tử của châu Diêm Phù thuộc thế giới ta bà này, vì đưa đương cứu vớt đồ thoát nhất thiết tội của cách hành động những phương tiện. Bốn vị thiên vương thương là Đức Thế Tôn chúng con nguyện muốn việc này. The Buddha has this habit of saying Buddha-di, Fatima. Cái pháp mình đọc trên kinh nghe nó làm thay. And because he wants to, in this case here, to show that he understands. The first Buddha-di, cái làm thay đầu tiên, sang giải. Buddha-di thì sang giải. The first expedient, first sang giải, first Santai, it's an expedient question. He says, yes, good indeed. I know you understand, but you ask for the sake of benefiting others. And Phật nói những cái lời Santai đầu tiên nói là ý nghĩa là tôi hiểu rằng là ý nghĩa hiểu cái tác này một thì hỏi thì lợi ích để cho tôi có cơ hội của nhà. You got enough recorded of today or what? You still have to pick up my You already picked up my voice or you're out screaming? Who told you we're not picking up my I checked the recorder, it's only one side. Only have the one channel. It's supposed to be Yeah, mono, huh? Okay. How about now? Yeah, thank you. So the first Ashanti is an experience that says that you understand, but you ask so that I give you a chance to explain to everyone. Okay, so it's good expedient, good make believe. Thành Phật không biết là cái vị đã hiểu cái này rồi, nhưng để cố vậy đòi hỏi để mà tôi có cơ hội để mà giảng cái pháp này cho quý vị nghe, để chúng sanh nghe. Number two, the second reason is that the Buddha commends the four heavenly kings on their work, on their work of protecting the four directions, and that their work is not easy because the self-incarnate living beings like to create offenses. Thì cái phần làm thay thứ nhì là Phật khen tứ thiên vương, đó là cái vị cực khổ lắm, làm việc giỏi lắm và bỏ cái tâm ra huyết ra để mà bảo vệ cho chúng sanh của tứ phương hướng, nhất là cái chúng sanh ở cái châu Diêm Phù này nó thích làm bậy lắm. Okay. And in general, living beings have all kinds of illnesses. Bệnh chúng sanh có đủ loại bệnh hết. And that's why Bodhisattvas manifest themselves to help heal living beings' illnesses. Thành Bồ Tát ấy, mới hiện ra để mà giúp chữa những cái bệnh chúng sanh. And they need to use endless, inexhaustible expedients to come up with all sorts of cures for all sorts of living beings. Thành cái đường Bồ Tát đạo là phải dùng vô tận phương tiện, vô tận phương tiện để mà chữa vô tận bệnh cho vô tận chúng sanh. Only Mahayana folks. Cái bên Đại Thừa có này thôi. Okay. This is why
Mahayana, the Buddha, okay, or the Mahayana practitioners don't call themselves as healers. Bởi vì vậy bên Đại thừa mình đó, những người tu sĩ bên Đại thừa không tự gọi mình là người chữa bệnh, không bao giờ gọi mình là chữa bệnh. Mình là pháp sư. We are Dharma masters. We are not medicine masters. We are not dental masters. Những người tu sĩ không phải là người chữa bệnh, không phải là người chữa răng, thành không bao giờ gọi mình là người chữa bệnh hết. Mình là pháp sư. Phải nhớ cái đó. Okay. So it's not a good thing to claim that we can heal things and we are good healers and that kind of thing. If you hear people who talk like that and make those kind of proclamations, it's not a good thing. Okay? They are supposed to speak Dharma. Okay? The Dharma has a cure for all living beings' illnesses. Cái pháp đó, nó có thể trị hết tất cả những cái bệnh của chúng sanh. Any questions? Okay. Slide 26. The Buddha told the four heavenly kings from Kambas long ago until the present, Earth Store Bodhisattva has crossed over and liberated living beings. Yet out of compassionate pity for those beings still suffering in the world, he has not yet completed his vows. Moreover, he sees that the causes for limitless kalpas in the future are like uncut vines, and because of this, he makes his mighty vows. Thus, in the continent of Jambudvipa, in the Saha world, this Bodhisattva teaches and transforms beings by means of thousands of tens of thousands and myriads of expedient devices. 我告释天王，地藏菩萨何以如来？细致于经，度脱众生，犹未毕愿。此令十世罪苦众生，不观未来无量劫中因乱不断，以是之故，又发众愿，如是不在于娑婆世界，为菩提中，百千万亿方便，而为教法。 Đức Thế Tôn dạy bốn vị thiền vương từ những kiếp lâu xa cho đến ngày nay, Địa Tạng Bồ Tát độ thoát chúng sanh vẫn chiếu hoàn tất đại nguyện, vì một mặt từ bẩn những tội của chúng sanh trong thế giới này, mà khác quán vô lượng kiếp vị lai. Những nhân vẫn dây dưa không đoạn, nên đại sĩ phải phát trọng nguyện. Như vậy ở tại châu Diêm Phù của thế giới ta bà, Bồ Tát đã vận dụng trăm ngàn vạn ức phương tiện mà giáo hóa. When we create offenses, there are four kinds of retributions. Khi mình tạo nghiệp á, có ba cái loại quả báo, có bốn cái loại quả báo khác nhau. The first kind of retribution is something that you need to undergo this lifetime. Cái loại quả báo đầu tiên gọi là hiền báo, vì là cuộc đời này mình phải trả cái quả đó, phải chịu cái quả đó. The second kind of retribution is next life. Cái quả báo loại thứ nhì là sinh báo, có nghĩa là đời sau mình mới trả cái nghiệp đó. The third kind is future lives. Cái loại thứ ba là hậu báo, meaning that it could stretch out long down the road in the future before you receive the retribution. Thứ ba là cái loại có thể mình phải đợi lâu lắm trong tương lai để mình mới chịu cái quả hậu quả này. And number 4, cái thứ tư, no retribution, vô báo. Vô báo có nghĩa là không có cái quả. There's no retribution for it. What's the kind of a karma that has no retribution? Một cái loại nghiệp gì mà không có quả báo? Chẳng hạn như mình mơ, mình không có quả báo. Your dreams has no retribution. Okay.
Yeah. Any questions? So it's not fixed. Cái nghiệp á, nghiệp báo á, nó không có gì định hết. Nó đổi, nó cứ đổi hoài à. It changes. So it's very difficult. And that's why the Buddhas has that kind of wisdom to see the connection between the retribution and the cause itself. Và cái người như Phật có cái huệ để Phật thấy được cái sự liên quan giữa cái quả mình thọ với là cái nhân mình trồng lúc quá khứ. Phật thấy được. Là tùy. Yes. What determines when will the retribution occur? Lots of factors. Lots of factors. I mean, why sometimes this life you do something, you get it right now, and that, or sometimes it'll be many lifetimes before it manifests. Hoài lúc tại sao mình cái gì quyết định là tại sao cái hiện báo hoặc là sinh báo hoặc là hậu báo hoặc là vô báo. Tùy cái gì trường hợp. I give you some example. Okay, it will help you clarify. Okay. Cho vài cái ví dụ. If you commit extremely evil offenses, chẳng hạn quý vị tạo những cái đại ác nghiệp, okay, then you will get the retribution this life, most likely. Most likely, it's not even for sure. Nếu mình tạo cái đại cực ác thì là phần lớn có thể mình sẽ thọ cái quả báo này, cái nghiệp, cái kiếp này. Để có thể mình không thọ kiếp này thì chưa chắc, ngay như vậy cũng chưa chắc. Okay. Why is it? Why the uncertainty? Tại sao nhiều khi không chắc nhỉ? Suppose you are what's the worst killer in human history? Is it Hitler or what? Huh? Mao Zedong? How many people did he kill? Mao Trạch Đông. Is that right? You agree with that? Let's agree with one. Okay, let's say that China guy. One of those guys. Yeah, that guy. Not to offend anyone, because lots of Chinese here. Okay. Okay. Hai cái người đại cực ác giết nhiều không thể người được. Okay. Người đó đại cực ác gì? Nhớ không? Remember one of the killing precept is that you cannot kill a man. So the killing man is a very grave offense. Cái hàng như cái giới sát sinh đó, giết người là cái phần nặng dễ sợ, right? Remember that? So when you kill a lot of people, you're creating very grave offenses. Same exactly. Yeah. Mình ra lệnh giết người cũng là giống như mình giết người ông khác vậy. You don't even giving the order. You encourage people to kill. You just have the same level of severity. Khuyên người ta giết người cũng là nặng như là giết người. The two people, same exact offense, no different. No different whatsoever in terms of retribution. Yeah? Now, yeah. Nói về ông Tự Tâm thì nó có một chút, họ cũng có nghe một chút lịch sử cũng hay lắm. Mà ổng giải phóng tới sao mà ổng giải phóng năm 45-49 giải phóng. Xong đó thì ở Trung Quốc thì là rất chùa chỉ là ông vậy đó. Thì ổng giải phóng lên thì ổng sẵn lên thì vì thái được thì phải ở trên chùa thì nó phải tôn các người làm gì đó. Thì ổng đệ tử quân lính ổng bây giờ mấy người tôi thì tôi giả hai ngày tôi tái trên tôi giả thì bằng thời cái gì thay đổi lên hết chứ không có lẽ gì vậy. Những là tôi thì em sợ tôi bị súng. Nó nghe cái lịch sử đó, nghe cái đó nghe. He says Mao Zedong has an anecdote about his asking his people, if you're people with the altar at home, where they cultivate, are you true cultivators or not? And if you're not a true cultivator,
and you need to get rid of all these altars and all these Buddhist things. Yeah. So the people commit a lot of offenses based on their faith and their beliefs, and they are most likely to receive this lifetime retribution. But sometimes they don't. Why not? Yeah. Những người ác như vậy thường ta bị cái nghiệp cái đời này. Lâu lâu có người có thoát được cái quả báo này. Tại sao vậy? It's from prior lives blessings. They're shielded from that temporarily, this life. So even though they're supposed to really pay for their evil, the most evil offenses, but because of the prior blessings, shield them from that retribution this lifetime and postpone it to a future lifetime. Thành ra tại vì cái phước trước người ta tu đó, thành ra mặc dù kiếp này tạo đại ác nhưng đều đáng phải trả, đáng phải chết, đáng bị trời đánh, đáng bị sét đánh, trời phạt. Yeah. Nhưng đều tại cái phước trước nó lớn quá, thành ra nó bảo vệ cho được người ta để thoát được cái hiền báo trong tương lai mới trả. Yes. But that to me makes no sense. That say Hitler, if admittedly he was killed at the end, but if a person like that previously built up so many blessings, he must have cultivated or did something to build the blessings. Yet in this lifetime, he became such a dichotomy, a reverse. Mm-hmm. So how could a person with such a good roots, good track record of doing everything with so many blessings turn so evil overnight? Ngoài này chàng như ông vẫn hiểu là tại sao nếu như nó xây cái người mà đại ác như vậy trong là có cái tâm pháp làm chuyện đại ác như vậy thì làm sao mà có được cái cơ hội để mà có thể tu được một cái đại phước, làm đại thiện để mà có để giúp đỡ cho họ như vậy thì có cái sự mâu thuẫn quá lớn thì sao có thể có được? What do you think? Các bạn nghĩ sao? John needs some clarification. Và ông này cũng trả lời, Mỹ cũng trả lời rằng là để cho ma nó nhập vào. How about Satan? The angel one shoulder, Satan the other, huh, John? You heard about that before, haven't you? Nghe nói rằng như bên Thiên Chúa tao nói một bên trái là có thiên thần, một bên trái là có Satan. No? One side the angel says do good. So Hitler does good, and then the other hand Satan says, hey, go and kill. So he goes and kills. That's like saying angel on one side helps Bill Gates have $1 gazillion in the bank. Next day the devil goes and says, come on, let's go to That's right. That's put it all on the line. You think that Bill Gates is a nice guy, huh, John? You really think that Bill Gates is a nice guy? Well, you said a couple of sermons back, he said it was pretty okay. You had a discussion on him once. Yeah, I changed my mind now. You didn't send me an email. I change it every week. The point is, if you have such a good track record, how do you turn so quickly on a whim? It seems like. No, you just answer yourself with the example of Bill Gates. I'm being facetious. Well, don't you get it? For 20 years life, Satan says, go ahead and destroy anyone who dares to cross your path. Mm-hmm. Any business, any man, any child, any woman, okay? Destroy them all. Mm-hmm. He did that. Mm-hmm. He made a lot of money. Mm-hmm. It's pretty evil when you think about it. Yeah, I know. Destroy competition. Mm-hmm. Destroys economies. Mm-hmm. Okay? To fill up his pockets. Mm-hmm. Pretty evil. I agree. And then one day, Satan kind of falls asleep. And the angel on the right shoulder and says, hey, Bill, you know that guy called Warren Buffett? He's something you should look up to.
He says, see all the money you got so far? It's not a very poor measure of success. It's a very poor measure of greatness. That Warren Buffett there, look at him. He has money. He earned it cleanly. Well, I sort of debate Warren Buffett methodology because it really bothers me some of his investments. But that besides the point. The point is that Warren Buffett is a great man, greatly admired man by most people, whereas Bill Gates is not. And Bill Gates says, if he's greater than me, I need to learn his dharma so that I can be just as great as he is, if not greater. Based on what? Ego. But then for him to go to the other side, he says, I need to shed my other evil self. I have to switch to the good side, the angel side. That's how I'm going to get what I want. There's nothing whimsical about it, John. It's based on true desire to serve yourself. The latter part of his life, he chooses to do the good to serve himself. And Hitler previously then, he was a good guy, now he turns a bad guy. Yeah, just flip it around. So, Bill Gates, Warren Buffett, they may have money, but they have no power. I have power. What is the ultimate power, John? Power on someone else's life. I can take your life anytime I want. That's true power. No matter who you are, no matter how much money you have, okay? You are not protected from me. That's what he thinks. That's not power. That's the ultimate power. You have no way of protecting yourself against me. That's what he went after. But you might get me this life, but you won't get me next life. That's like saying, okay, he could knock off the Buddha if he was standing in front of him. He can't, unfortunately. But he thinks he can. But some people believe they can, so they go after it. But they can't. It's beyond them. Okay? It's beyond reach. It's like reaching for the sky. You can reach so high and then you reach your limit. You fall. But that's what people do. Ông hỏi tại sao nói chuyện mâu thuẫn như vậy? Tại sao mâu thuẫn? Mâu thuẫn là tại vì con người nó khác, thời nó khác. Chẳng như nói chuyện cái ông trọc phú, ông Bill Gates, ông giàu nhất trong cái thế giới này, ông là người giàu nhất. Lúc mà trẻ, ông ác dễ sợ. Ông lúc mà làm giàu, ông cạnh tranh với ai mà dám mà cạnh tranh với ông giết. Ông diệt chứ không phải là giết, ông diệt luôn. Dã man dễ sợ, làm tiền mà không có ngừng lại bất cứ phương pháp nào để mà làm tiền. Cái mọi người nó dã man như vậy. Làm rất nhiều tiền, làm tiền xong bây giờ ông là nổi tiếng là làm chuyện thiện, chuyện từ thiện là lớn nhất của thế giới này. Ông là ông lớn nhất, cũng là giàu nhất nữa. Tại sao có chuyện mâu thuẫn như vậy? Tôi dần nghe chẳng biết, nó tại vì lúc trước lúc còn trẻ, cái sự thành công của ổng là trong bằng cái tiền. Ông nghĩ cái thành công của tôi ấy, là mà tôi đo cái sự thành công với cái của cải của tôi, cái tiền bạc của tôi. Khi ông có giàu lắm rồi, ông nghĩ mình thành công, nhưng là có người khác cũng thành công như mình. Ông kia người khác mình nghĩ mà Warren Buffett cũng rất là thành công, cũng giàu có như thế. Mà ông kia ông thành công, người ta tín ngưỡng ông, ta tôn sùng ông, ta nể ông. Còn mình thành công người ta ghét mình, ta khinh bỉ mình, ta sợ mình. Ông nói tôi đã thành công nhưng tôi vẫn thua ông kia như thường. Phải đi học pháp ông kia sao nữa? Thấy không? Thành qua bên cái ông Warren Buffett kia học nghề bên kia. Thành ra cái ông, Bill Gates spent a lot of time hanging around Warren Buffett to learn his dharma. You know that? And Warren Buffett, being very kind, taught him his dharma. Okay, so he was converted, by the way, by Warren Buffett. It didn't happen by chance. Thành cái hên cho nó không thấy được cái người khác gọi là có khả năng hơn mình. Ông quay coi phía bên kia, ông học cái pháp người ta. Cái ông kia, ông Buffett là ông rất từ bi. Ông nói, mà coi nó tay dày không?
dạy cho cái pháp là bây giờ mình muốn nổi tiếng, mình muốn giỏi là mình muốn gọi là đại nhân đó. Okay. Thì phải học và làm cái này. Thì ông này ông về ông làm việc thiện. Hiện bây giờ việc thiện là không ai bằng ông Bill Gates. Ngay Warren Buffett thua Bill Gates. Okay. You see, right now Bill Gates is the number one philanthropist in the world. He even outclasses Warren Buffett. Let's face it. He's numero uno now. On the good side. But all the money he has donated will not wash his sins completely. How do you know? I'll take my bets. My eagles is Tại coming. là bây giờ được cái pháp rồi thì ông này từ để ác nhân thứ nhất qua làm gọi là thiện nhân thứ nhất, làm việc thiện. Không ai bằng ngay giỏi làm việc thiện còn giỏi hơn thầy hơn nữa. Người nó trở trong một đời ta trở như vậy. Yes. There's some other examples of neutral karma. Yes. Some more examples. Cooking, the neutral karma. Is cooking a neutral karma. Hỏi là cái vô ký á, cái nghiệp vô ký là gà gì nấu ăn có phải nghiệp vô ký? What do you think? Cái gì phụ nữ ai nấu ăn gì? Hey, you women, what do you think? Hey, auntie, is cooking neutral? Wu ji. Yeah. No retribution? No retribution? Hả? Mấy hậu hả? She says mấy hậu à? Mấy hậu means no. Mấy hậu, you have to learn the Chinese. The Chinese say mấy hậu, you know, it's a negative. Okay. It's a negative. Mấy hậu à? Nghe hiểu không? Mấy hậu. What do you think? The rest of you women, hả? Có Vegetarian cooking. She doesn't kill the meat. Okay. Okay. Does she eat? Okay. Oh, you poor thing. Oh, you poor thing. You didn't know, did you? You bought the fish because it's there. It's still pure. Translate for her. It's still pure. Right, but she didn't know, right? I mean, she didn't need to kill. She just want to eat what's killed, right? Ask her, if she didn't buy the chicken without the head, you see a chicken without a head, because someone cuts the chicken head. Okay, if she didn't buy the chicken, would anyone kill the chicken? No. Yes. That doesn't count. Too late. Everyone needs Okay. So is there any retribution? What do you think? Cooking? Yeah. Yes, sir. No. Tell her she has a colleague right here. No, 没有啊，没有。You believe it's no offense? Yes. How about you, John? I think there is an offense. It depends on what you're cooking. There could be an offense. Yeah. It could be neutral. How about this one? Yeah. Cherry cheesecake. Sharing cheesecake? Baking cherry cheesecake with cream cheese. Oh, you shouldn't have said that. Sorry. It's a weakness. It makes me shudder. I'm the Satan today. Cheesecake. Hey, even we cook the veggie, but we still kill the bacteria or the virus.
Nấu ăn như đều mình không mình nấu rồi chay để mình giết mấy cái sinh trùng, mấy cái vi trùng. Yeah, you do have killing karma. It's true. He's right. He's being facetious, but he's right. You're still creating killing karmas, by the way. You are creating killing karmas. Including cheesecake? No, including the viruses, including the viruses that's in your cheesecake, on top of your cheesecake plate. On top of the veggies. On top of the veggies. So is there nothing we can eat? Nothing. You have no choice. You just have to starve yourself to death. Yeah. Dancing raw. There's no killing. She's still fighting for her life. She's asking now for the three pure meats. What are the three pure meats? You don't hear being killed. You don't see being killed. It's not killed for you. Right? Is that what she's referring to? You guys are too much. You guys are too much. I give up. One side insists on killing as no offense. One side says you can't help but kill with viruses and bugs and so on. You have no choice. We're killing left and right. Sanjing Ro, true. Sanjing Ro is okay, but it's meant to be an exception. It's not meant to be. It's not a common rule. Because this day and age, this in our society right now, there's no excuse for eating the three pure meats, three kinds of meat. No excuse for that. There's an excuse for those three kinds because, for example, people who live in deserted areas where they cannot grow crops, they cannot grow things to eat. The only thing that they can find is maybe an animal in a desert, something like that. And if they don't hunt for that and so on, then they will starve. So the reasons why the Buddha have exceptions. But on our society nowadays, those exceptions do not hold here in the US. Okay? So San Jing Ro doesn't count. Okay? Don't talk about San Jing Ro here in this country. Okay. But what about viruses? I don't know about viruses. Bacteria. Yeah. Okay. Viruses, you're supposed to kill viruses. You know, when you're sick and you get well, what happened to viruses? Kill them. Yeah. You're committing killing offenses. Yeah. When you sick and you take medicine, you're committing a killing of the virus. The bugs in your body. But they're not gods, but they're not humans. So that is a chicken. A chicken not human or fish are human. So a chicken not human nor fish are human. So it's still repentable. It's still manageable. It's the kinds you do not want to violate is those heavy duty ones. Okay. So what happens? Living is a compromise between creating which kind of offenses. This wise ones are the one who choose the lighter offenses. Okay. Thành ra cái việc sinh tồn mình là sao? Sinh tồn mình có nghĩa mình có cái huệ để mình chọn tạo cái nghiệp mà tạo cái nghiệp ác nghiệp ít nhất để mình sống, để mình tu. Because let's face it, if you either live to cultivate, you create blessings through cultivation. It's still better than dying and having no blessings whatsoever.
more beneficial. Thành phải chọn cái sự lựa chọn giữa cái lợi với hại. Thành ra chẳng hạn như mặc dù mình sống như vậy, trong cái việc sống mình có tạo những cái nghiệp như vậy, những cái ác nghiệp như vậy. Ngược lại, nếu mình có cái sự trí huệ, mình dùng cái thời giờ, cái cơ hội mình để mình tu, mình tạo những cái nghiệp rất là tốt nữa, thì nó chung quy lại cái tốt đó, nó vẫn nhiều hơn là cái xấu, thì mình vẫn lợi như thế, mình vẫn tiến bộ như thế. Okay, it's not perfect. You cannot, you know, the killing thing is only meant to be. That's why I tell you, I'm breaking precepts left and right every day. You can't help it. Thì ra mình là phạm giới suốt ngày. Okay. Chúng ta nhìn cái đó chuyện thông thường. It's knowing, having enough wisdom to stay away from the creation of kind of karmas that will get us into trouble very quickly, that we cannot recover from. Thành cái tu hành đó, là cái mở trí huệ để mình biết khéo léo, mình chọn tạo những cái nghiệp gì, hay né những cái nghiệp ác để mình bị đọa, mình không thể thoát được. Alright, any questions? So what's an example of neutral karmas? Sleeping is one. Okay, or the kinds of karmas that for example, the bodhisattvas act. Their actions carry no retribution. Provided they no longer have a self. So when the Bodhisattva does something, there is the law of unintended consequences cannot apply. Or it will not apply because there's nothing they can do that it can be unintended. In theory, yeah, but it doesn't always manifest like that. The Bodhisattva, when they practice, they manifest going there and create a karma to help a living being, then disappears. That being there that does the meddling, then disappears. How are they going to attach the retribution that being that's already gone? By going to the source, which was a Bodhisattva. Okay, you go to the source, what are you going to find? A Bodhisattva. Nothing. You find nothing. You can't find anything. That's why I think it's nothing for you to attach to. Tại sao cái loại ví dụ khác là có thể là cái ví dụ khác là cái mà cái nghiệp mà không có cái quả báo là gì? Chẳng hạn như là cái ví dụ khác là người Bồ Tát, những cái hành động Bồ Tát không có quả báo. Tại sao vậy? Người Bồ Tát khi cần cứu mình, chẳng hạn như ngài Phật muốn cứu mình, hiện ra để cứu mình một cái, xong biến mất, thì quả báo nó tát ai bây giờ? Đã biến mất rồi, tát ai? Tát còn ngân, nó còn ngân cái tát thì tát của Bồ Tát rồi, tát luôn, biến mất rồi, kiếm ra. Ông này ông nói kiếm Bồ Tát biến mất thì mình trở lại cái nguồn gốc Bồ Tát từ đâu tới, kiếm được không? Kiếm được chứ. Người Bồ Tát từ đâu tới? Kiếm được cái người Bồ Tát mà người Quán Thế Âm tới được, gặp Quán Thế Âm thì thấy được cái gì? Không thấy. Bồ Tát cũng được, không có gì mà tác được hết. Bởi vì mới gọi không có quả báo. That's why no retribution. Nothing to hang the retribution on. See, you need something to hang the microphone on. But the retribution, same thing. You need something. You need a handle. There's no handle. Is it clear? Hiểu không? Cái vô quả rồi. Ví dụ cái người ta giác ngộ, ta làm cái vô quả như vậy. Okay. That's why if you're lucky, you commit the unrepentant proportion of the offenses, the people
who have the power can help you erase it. That's the easier. But the difficulty is to find someone who has that power. Thành ra nếu như mình phạm giới cái phần mà không sám hối được á, nếu mình có phước á, mình gặp người mà có thể có cái khả năng mà tạo cái nghiệp mà không bị hậu quả đó, thì họ xóa được cho mình. Còn nếu mình không đủ phước á, thì sám hối cực dễ sợ. Okay. So this is why Master Shin Hua never bothered teaching about the five precepts and transmitted to us. Thành ra lúc cái đời tôi á, ông Tiên Hóa ông truyền ngũ giới, không ai thèm dạy cái ngũ giới kỹ như tôi dạy đâu. Tôi sợ thôi chứ còn ông không sợ. Okay. And you know, funny thing is that as soon as I became a novice monk, they never taught me anything. The only thing I knew then back then is I knew two things. Hồi trước mà tôi xuất gia một cái là họ bắt làm việc thôi. They only put me to work. They never taught me anything. They said you get up, you know, go and burn incense, go and hit the drums, go hit the bell, go chant, you do, you know, go bow, but never taught me anything. For 10 months. 10 tháng đầu tiên tôi xuất gia không dạy cái gì hết, bắt làm việc như đệ tới. Why is that? That's a training program. It's supposed to scare us away. And of course I left because I didn't like it. Thành ra cái huấn luyện như huấn luyện tôi thấy bắt làm việc tôi thích. Tôi làm việc là phải trả tiền cho tôi chứ. Because I used to work before. You see, this is beautiful. I had a job before. Okay? If I work overtime, which I used to when I was a shami, I'm supposed to get overtime. Hồi đó cái thói quen rồi, mình làm việc quen rồi, mình làm ngày mình trên 18 tiếng đồng hồ, 10 tiếng đồng hồ, phải trả overtime đó nha, trả gấp đôi á, tôi mới làm á. Bây giờ nó, đằng này bắt tôi làm thì một ngày muốn cho ăn, muốn cho làm, muốn cho ngủ. See, they put me to work, didn't let me sleep too much, didn't feed me that much, and they don't pay me? Are you kidding me? What kind of stupidity is this? Suffering, what's your problem? Hồi đó tôi bất mãn với sơ, tôi chỉ cô gì cái thông cảm được cái phải ở ngoài đời vì mới hiểu được á, tôi làm tiền tôi rồi tôi sung sướng rồi vào như là nó cào rọc đầu lên. Tôi cho tắm 2 lần thôi. You know, we take a shower once every 2 weeks. It bothered the heck out of me. Let me tell you, every day I used to shower every single day, otherwise I go nuts. Okay, lúc trước mình kêu xuất gia là mỗi ngày tôi tắm một lần, không tắm tôi khó chịu dễ sợ, tôi điên luôn á. Lần này xuất gia phải cạo đầu một cái là 2 tuần mới tắm được một lần. Điên cái đầu như vậy. Bởi vì tôi bất mãn dễ sợ, tôi làm gì? 10 tháng đầu bắt làm việc thôi. Ghét dễ sợ, không dạy. Ông Thiên Hoa mà ác ôn. That's how tough Master Shin Hua was towards me. No, it's not a single explanation. Không ai giảng gì tại sao cái chương trình huấn luyện như vậy hết. Chỉ bắt làm việc thôi. Không thích ráng chịu, thích đi. Giữ như vậy đó. Đói ráng chịu, ngày ăn một ngày một bữa, ăn ngày một bữa đi ra. So at that place there, you eat 1 meal a day. You know, 1 meal a day. At night, your stomach growls. Ăn ngày một đêm một bữa, nó biết không? Đêm cái bụng nó cào, nó cái đầu nó kêu. Anyone have that experience, Janice? Huh? You know? And then in the morning, around 9 or 10 o'clock, buổi sáng khoảng 9 giờ sáng, 10 giờ sáng là bắt đầu nó đói quá. Mình không làm gì được, mình chỉ ngồi nghỉ cái giờ bữa ăn trưa. 9 o'clock in the morning, you're so hungry, all you can think of is noon lunch. That's all you think of, all until the entire morning. Okay? And you work. It's not like you can sit there and do nothing and meditate. When you work from 9 until 11 o'clock before you can eat. Okay? So, you see how my training program was. They put me to work, did not explain a single thing. Okay? Bắt tôi làm việc, đầy tôi như vậy. Okay? Mà không bao giờ giảng tôi làm cái gì hết, không bao giờ dạy tôi cái gì hết. 10 tháng trời, tôi điên đầu không? Sao tôi cũng bỏ đi được? This is why, one of the main reasons why I left. Are you kidding me? You think I'm crazy? But the funny thing, for the first 10 months,
10 tháng đầu tiên các vị biết sao? The only thing that I still remember my most important lesson for the first 10 months is what? Quý vị biết mà, 10 tháng đầu tiên học cái bài học quan trọng nhất là gì biết không? I have no patience. She says patience. I said no patience whatsoever. Never learned that lesson. Would you like to know what the lesson is? Please. The lesson is learn Chinese and learn precepts. Và học là gì? Học tiếng Tàu, học giới luật. It's very clear. Early in my career, I had to learn Chinese, I had to learn precepts. Very clear. It's like no one ever told me là không ai nói tôi cái đó hết. Chỉ biết trong tâm mình biết rằng là mình phải cần đi học. Mình cần đi học tiếng Tàu, mình cần đi học giới luật. I had to learn precepts. I had to learn Chinese. That's all I knew. That's my lesson. So what did I do? For the first 4.5 years at the RBA, the first 4.5 years, thành 4 năm rưỡi đầu tiên ở Phạm Bạch Thành tôi làm gì? Tôi học tiếng Tàu, tôi học giới luật. I tried to learn Chinese, I had to learn precept. And for 4.5 years, they did not even teach me that. 4 năm rưỡi, không dạy tôi tiếng Tàu, không dạy tôi giới nữa. Gì không tôi không dạy dễ sợ nhỉ. This is how Master Shen Hoa taught me. Isn't it fascinating? Okay. So I don't know how we got there. What was the context again? I forgot. Too many digressions. Cooking. Huh? And neutral karma. Or neutral karma. After neutral karma. Yeah, so when Master Hua transmitted his precepts, the 5 precepts, they don't teach, go through the training we do here, we give you. Lúc mà Phạm Bạch Thành cái đời mà quả tụi tôi là được truyền ngũ giới, đâu có ai huấn luyện cái vị cái lớp ngũ giới, tôi đang dạy cái vị đó. Okay. And that's because Master Shen Hoa, later on, because I learned about the precepts, I realized that there's the part where it was really difficult without you cannot repent of it. It's, you cannot get new precept. Và cái phần mà mình không sám hối được, mình không sám hối thì cái giới thể mình nó bể. Chẳng như mình không thể làm người xuất gia nữa. You cannot even become a level person, by the way. That's how serious it is. So I was very upset when I found out about that. Afterwards, I said, it's lucky I didn't break any of those things, because if I hadn't broken it, because it happened to a lot of other level people, by the way. In terms of, I cannot receive the Shaman precept, I cannot receive the Bhikshu precept in return later. Thành mấy cái người mà không biết cái pháp đó, người ta khi người ta thọ làm tỳ kheo giới, sai di giới, ta biết người ta phạm mấy cái giới đó, ta nói cái giới thể họ không có, rồi họ tục. So I have to learn about precepts to teach you about it. Okay, and hopefully one of these days the RBA will teach them as well, because they cannot keep on relying covering up and erasing people's time. It's not Mahayana. It's the only expedient. Okay? Thành ra phải học giới để mà về truyền cái giới, cách giới pháp như vậy để mà tu cho đúng. Chứ còn không thể nào cứ đợi ông thánh nhân tới chừng nào mình làm bậy, ông thánh nhân ông gửi cho mình, cái đó phải là cái pháp tu. Mấy người thánh nhân người ta có cái ngã thành cái quả, người ta không sợ cái quả. So in general, the sages, they don't have a self, therefore they don't fear the retributions. All right. Any other questions? How much you know? Yeah.
suppose we are very fortunate in life and the Buddha comes and teaches us Dharma, gives us Dharma and has a meal with us. And a vegetarian meal. How can they eat anything without killing the bacteria or anything on the food? Without ritual. Okay. God, I mean, these questions get worse and worse. And still be a Buddha. Too much, too active in imagination. Yeah. I don't know how you live your life like that, John. That's why I take a vacation. Ông nào ông hỏi, bây giờ thầy trả lời hết cho tôi rồi đó, thì tôi hỏi thầy cái này. Như vậy người Bồ Tát, chẳng hạn như người Tát, thầy nói là với không sợ cái sát sanh, thì bây giờ người Tát thì thể hiện ra cái thân thể để mà tới để mà thọ cúng dường, mình thọ cái chẳng mình cúng cho Bồ Tát một cái tô canh, Bồ Tát ăn như vậy, thì Bồ Tát ăn tô canh, Bồ Tát đang sát sanh mấy cái vi trùng, mấy cái vi trùng, thì cái gì từ bi ở đó. Tôi hỏi cái trí tưởng tượng nó quá trời, vừa phải hỏi vừa hỏi mấy cái này nữa, nó có liên quan cái Địa Tạng Bồ Tát, kinh Địa Tạng Bồ Tát không? What does it have to do with Earth Store Sutra? No idea. Okay. Anyone help me? Ai muốn giúp tôi không? Sunday afternoon, I'm getting tired. So. I need some good excuses. Tôi phải cần có viện cớ gì với cái trả lời hỏi. Hả? I don't want any help. Yeah. Yeah. Can you help? What? What worth worrying about? But what's compassionate about this bodhisattva completing a killing after receiving offering? Yeah. It's a very profound question, by the way. That's why it's very difficult. You can take it. You can say that's a stupid question because it's nonsense, or you can say you are right. How can Guan Yin, who is very compassionate, would accept an offering and the act of receiving an offering commits a killing act? What's compassionate about it? He's right. Don't encourage him, okay? But what? You disagree? No, it's not. Bacteria are living beings too, my friend. They are living beings too. You cannot have that kind of outlook. They're just as important as you. You should weigh a little bit less. That's all. But they're just as important. No, you have to broaden your viewpoint. You cannot say that I stop at the man or the ants and at a certain size. It doesn't work like that in Mahayana. We embrace everything. So he's right from that perspective. It's very dangerous about these non-Buddhist people. They ask questions to see how to check the extent of our compassion and our caring on the Buddhists. So you say, John, you are nonsense. You say, I'm going back to the Catholic because I think they seem to have more compassion than you guys. He still doesn't buy it. Cái ông này ông bác nói là cái đồ đó khác cái tụi vi trùng, nó lo cho nó được. Nói nên là mình có hai cái cơ hội. Mình có thể nói vi trùng là đồ nó nhỏ quá, nó xứng đáng mình lo. Hoặc mình nói là vi trùng phải lo cho nó. Tại sao vậy? Tại vì nếu mình lo vi trùng thì có nghĩa là mình nói rằng mình chê tụi vi trùng nó nhỏ quá, mình khinh vi trùng. Vi trùng cũng là chúng sanh thôi. Mặc dù chúng sanh nó nhỏ hơn mình thì nó vẫn là chúng sanh rồi. Một ngày đó nó cũng sẽ thành Phật như mình luôn. Mình đâu có bác vi trùng được. Thành cái nguy hiểm con khỉ nó ông hỏi nếu như mình bác ổng á thì ông nói là ra cái từ đại thừa tụi bay nó đại thừa là đại bi. Thực ra con kêu Bồ Tát đại bi như vậy nhưng đều vẫn không đủ đại bi để mà vẫn ăn để tạo cái sự trong việc cúng dường người ta mà tạo cái sự đau khổ trên cho vi trùng. Đại bi gì ở trong á, không hỏi ác không chứ, thấy không? Dám bác không? Ai dám bác không? So who's for rejecting John's point as valid as this nonsense?
Okay, one. We are very democratic test. There's no right or wrong. Okay. And I assume the rest of you does not wish to reject John's viewpoint. Các phần còn lại cái gì là không dám bác nữa hả? Dám bác không? Bác không? Bây giờ mình trả lời Bồ Tát mình là thanh tịnh vô là không có cái gì trùng nữa. Chưa được. Không được. No, she's very good actions, very good. What's she saying? Oh, she's saying very good. It's excellent wisdom. Makes me feel good. Makes me feel good. You know, I don't always have to be the one who answers the tough questions. It pisses me off, by the way. Too much work. Đó là giỏi không? Đúng không? Nó không bị trùng đâu, người ta không thấy bị trùng đâu. Bị trùng là quý vị thấy thôi, người ta không thấy bị trùng. Giỏi. I'm so proud of her. She's been here only a few months, a little bit longer than you, but she got it. The other guys don't get it. Yeah, look, the answer is right. No, absolutely. He didn't get the outfit. Yeah, that's right. She's absolutely right. What? In English. If you prefer, I'll take Greek. Greek was in Vietnamese. Chẳng là Vietnamese class in the future. You're not dạy tiếng Việt hết. Gọi là tiếng Việt. She says that the bodhisattvas, when you're a bodhisattva, there's no more viruses. The virus is in you and pet size. The rest of us, we don't see any viruses. See? What have you been drinking? Just because you don't see it don't mean it's not there. I don't feel good, it doesn't mean it's not there. There are many ways to answer that. She chose a way that offends you to teach you a lesson. I would answer it differently, but she chose it. I love her answer better than mine. Thích cái lời trả lời của ngân hàng trả lời của tôi. Tao trái ngược lại của nó ngồi dò lái này cho nó cú cho nó biết chứ giờ. Just because you still see viruses does not mean that you're right. The Bodhisattva sees no viruses. It's all empty. So because he sees no viruses, he's not eating any viruses. Is that like saying I see no cow, therefore I am eating no beef? No. I'm only talking about Bodhisattva. I'm not talking about you. No, John, there's a difference between you and Guan Yin. No, so if Guan Yin... Ông hỏi ngược lại, cái thằng quỷ, ông này quỷ vậy sợ. He's bad. Ông hỏi ngược lại thôi, hỏi ngược tôi vậy chứ. Nếu như mình nói là mình không thấy con bò, thì mình có quyền ăn bò. Tôi nói ngược lại, tôi nói này, ông là khác, ông thấy con bò. Nhưng điều Bồ Tát không thấy con bò, Bồ Tát mới ăn con bò được. If you get to the level where you no longer see a cow, then you can eat it. But even the Buddha does not eat that. It's by choice. He can eat it. Okay. But he chooses not to eat it. You get it? I got it. Nên tôi ngược lại chừng nào đừng có hỗn mình mà phu mà dám nói mình không thấy con bò thì ăn bò nó bậy. Chừng nào Tam Bồ Tát là muốn nói gì nói, muốn làm gì làm. Okay, so you accept her answer? No, but I understand what you're saying. Okay, you see, it's a good answer, isn't it out there? No, there's no answer. That's the best answer, actually. It's the right answer. Now, there's another level side answer you want that's more appropriate for you because you seem to be attached to it. Because see, we Buddhists we have certain knowledge you don't, inside you don't. So
Tại cái người Phật người đi tu mà đi học pháp bây giờ thì có những cái hiểu biết mà người ta không có được, thành mình nói nó đúng, trời ơi đúng không? Có mình dặn gì hết chứ đâu phải vô lý, nhưng đều đối ông này ông còn cái chấp trước và cái có, thành trả lời như vậy ông vẫn chưa hiểu được đâu. Thì ông nói đó, ông nói là tôi biết là đúng nhưng mà tôi không chấp nhận đó, tôi không thích cái đó. That's why my answer is different. Bây giờ tôi trả lời tôi nó khác. Okay? My answer is different because number one, it's more appropriate for you. Cái trả lời tôi á nó khác ổng tại vì nó thích hợp với ổng lắm. Number two, lý do thứ nhì á, it does not offend him. Thứ nhì là không làm ông xúc phạm. Okay. So what is my answer? By eating that meal, and in the process of eating that meal as an offering, he creates a killing karma against those viruses. That's a fact. That's real. Mm-hmm. You cannot say it's not real. I accept that. That's your premise. Right? Mm-hmm. If I deviate from that premise, you will not accept my answer. You don't have to accept my answer. Agree? Mm-hmm. That's logic. Mm-hmm. Ông ác lắm. Ông hỏi mấy tụi quỷ rồi, cái tụi mình trí thức nó quỷ lắm, thành mình phải cẩn thận. Cái lời của nó phải cẩn thận như sao? Ông hỏi rồi rõ ràng đó. Ông nói á, vấn đề tôi như vậy nè, tôi cúng dường cho Bồ Tát một cái đĩa ăn, trong đĩa ăn đó có vi trùng. Khi Bồ Tát nhận cái cúng dường tôi ăn cái đó, khi Bồ Tát mà nhận được á cái sự cúng dường và ăn cái đồ cúng dường đó là Bồ Tát đang tạo một cái sát nghiệp. Đó là sự thật. Làm sao nói là không có sát nghiệp được, làm sao nó vi trùng được. Khi nào Phật muốn người ta ăn á thì Phật quán chiếu là những cái con đó quán chiếu cho nó hơn, ăn nó cho nó hơn, nó lên rồi thì tạo nó đẹp, vì nó khí độ nó lên, cái con đó nó được siêu lên. Đúng, những điều đó là giống như cái ý cũng nói đó, những điều nó hơi lệch tí xíu thôi. Phật cũng làm như vậy. Tôi không biết Phật làm sao, tại tôi không phải Phật, nhưng được biết thường cái chuyện không cần phải làm như vậy. Để tôi giảng nghĩa cho nghe. She gets to where I'm going. Đúng đó, cái đó trả lời đúng. Để tôi phải giảng cho một cái phức tạp. Tôi hiểu là cái người có trí thức đó, bên cái ở Tây phương này, họ có cái lý của họ, họ có cái lập cái luận của họ có là cái thứ nhất là họ muốn vậy, cái gì muốn vậy, cái thứ ba muốn như vậy. Cái trả lời mình mà không vào có ba điều kiện đó chẳng hạn, thì họ nói trả lời quý vị không trả lời cái câu hỏi của tôi không cần chấp nhận cái chuyện đó. Vậy ông cứ nói mặc dù mình trả lời đúng nhưng đều không có những điều kiện của ông thì không thể ông cần chấp nhận cái lời của Phạm Ngân. Vẫn có quyền nói vẫn chưa trả lời tôi như thường, hiểu không? Thành lúc mình trả lời, lúc người ta hỏi hóc búa mình phải cẩn thận. Okay. Phải lời phải giữ những cái điều kiện người ta, mình trả lời cho đúng hết điều kiện rồi mà cái trả lời ta nghe mình phải chấp nhận được, mình chấp nhận cái pháp của mình. So the answer has to incorporate all these elements, all these requisites for the answer to be acceptable to him. Okay? Let me tell you. In the killing act, trong cái nghiệp sát đó, thì Bồ Tát đang tạo cái duyên để chúng sanh, để nờ chúng sanh, sau này tới cứu mấy chúng sanh đó. He's creating the affinity with these people, the beings he killed, so that in the future he can go and save them. There is a connection. When you kill someone, there is a handle. In the future, you have to pay it back. Mình có nghiệp sát, mình tạo một cái dây dờ với người ta. Bất cứ chúng sanh này, như trùng đều phải có cái dây dờ hết.
nhờ cái dê giờ đó sau này Bồ Tát sẽ tới gỡ cái dê giờ đó. Okay. Cả cái duyên này tới giúp người ta. Hả? Để hóa độ trong tương lai. Trong tương lai. Okay. That's at your level. Okay? That's what the Bodhisattva Dharma is, that wonderful. It has many layers, many facets. The one facet is that one that you guys overlook is that reason, is that there's a connection. Okay? Now he has to go and save them in the future. Now he has to go back and say, okay, today I eat a slice of pizza, a cheesecake. I killed about 20 billion viruses and bugs. Okay? Now I have to come up with a way to save all those beings now. Thành bây giờ ăn một miếng cơm một cái, mình giết biết bao nhiêu giết biết bao nhiêu cái vô số chúng sanh. Rồi trật lật về bò đầu mình mới giết 20 triệu chúng sanh. Bây giờ phải nghĩ phương pháp phương tiện để đi cứu tụi nó. Yes, question. So if I can find the Buddha and if I can cook for him, then he's going to save me too. Okay? Yes, absolutely. That's right. That's what the only thing that matters to him. Ở ngoài nếu như vậy tôi kiếm được người giác ngộ, người Bồ Tát, người Phật, rồi mình cúng dường cho Phật, Phật Bồ Tát sẽ tới cứu mình luôn. Tại vì mình nó đúng rồi. I'm having a headache. Okay. Cool. Any other questions? Ai thắc mắc gì nữa không? Okay. We on slide 530. Okay. The Earth Store Bodhisattva uses many expedients, and the Buddha is about to describe these expedients in the next section. Bồ Tát, Địa Tạng Bồ Tát khi mà cứu độ người ta phải dùng rất nhiều phương tiện, vô tận phương tiện cứu độ chúng sanh. Thì cái phần sau là Phật mê diễn tả, mô tả những cái phương tiện đó. But there's a question about why lingering, why spending so much time describing, speaking about evil. Người ta thắc mắc là tại sao mình cái kinh nghiệm cả tả toàn cái chuyện ác không nhỉ? What is meant, the purpose behind that is to give us a description so that we can recognize what evil is, the mark of evil. Cái lý do mà kinh diễn tả, mô tả những cái ác đó là tại vì Phật muốn cho mình cơ hội để nhận ra được những cái tướng của cái ác cái tướng nó là sao, mình nhận ra được. Okay. And once you understand want to understand about these evil dharmas and the retribution, then you give rise to abhorrence and would try to stay away from it. And một khi mà mình thấy được cái ác, xong mình hiểu được cái tướng của ác như vậy, nó tạo ra một cái hậu quả như vậy, mình hiểu được cái đó thì tự nhiên mình thấy tởm, mình sợ, muốn tránh là làm chuyện ác. Okay. 531. It's really loud. We need to lower the speed a bit, please, because you're competing against the recorder. For heavenly kings, to kill Earth Store Bodhisattva, Earth Store Bodhisattva speaks of a retribution of short lifespan to robbers and petty thieves. He speaks of a retribution of poverty and acute suffering. To practitioners of sexual misconduct, he speaks of the retribution of being born as sparrows, pigeons, mandarin drakes, and ducks. To those who practice harsh speech, he speaks of the retribution of quarreling families. 四天王地藏菩萨又于杀生者说：树根转入道，
若欲窃盗者说偏生不知道，若欲邪淫者说是个鸳鸯报，若欲恶口者说骗斗阴报。Đức Thiên Vương Địa Tạng Bồ Tát gặp người sát sinh thì nói về quả báo chết yểu vì tội cũ. Gặp người trộm cắp thì nói về quả báo bần cùng và khổ sở. Gặp người tà dâm thì nói về quả báo làm chim sẻ bồ câu và uyên ương. Gặp người ác hữu thì nói về quả báo phiến phục đấu tranh. Okay, so some of the examples, some of retribution, vài cái quả báo, cái kinh nghiệm. First of all, killing karma. Thứ nhất là kinh nghiệp sát. Okay. All living beings are afraid to die. They do not wish to die. They wish to live. Chúng sanh nào cũng muốn sống, không ai muốn chết hết. I reminds me of a bhikshuni at my Vietnamese temple, Vietnamese Master's temple. Trước chùa thầy Mạng Giác có cái sư cô Tâm Thái. Anyone heard of her? Know of her? Có ai biết sư cô Tâm Thái không? When I was there, she was in her 90s. Hồi đó sư cô 90 tuổi. She's a Shami. She very old, very weak. Có già mà yếu dễ sợ lắm. But she likes to cook, to help out with the cooking on the weekend when we have Dharma assembly. Thì cô tội lắm, yếu ớt mà bệnh hoạn dễ sợ, nhưng đều cứ cuối tuần muốn lên bếp để mà nấu cho mấy cái pháp hội, cho mấy Phật tử tới ăn. So she has this ailment. Anyway, it's a lot of ailments and anyway, but she I asked her why do you want to live for so long? Tôi lần tôi hỏi sư cô, người tới thăm hay tới qua phòng sư cô nói chuyện sư cô muốn sống lâu làm gì? I said, why don't you go for rebirth? Tại sao mình sống lâu vì cực khổ, mình đi vào canh cho nó khỏe hơn. Mình lớn tuổi tới tuổi rồi. Okay, you live fast, your time already. Why don't you go for rebirth? She said, no, I want to live. Cô trả lời, không, con muốn sống thầy, con muốn sống. Okay, muốn chết. I told she knows she wants to live. Chị muốn biết sống làm gì? You know what? Doesn't recite the Buddha, doesn't do anything. All he wants to live. Không muốn chết không? Không phải chết để mà tu, sống để mà tu, hoặc sống để làm gì? Okay. The point is that it's common for most living beings. We want to live. We're not sure what for, but we want to live. We have to honor that desire. Thầy phải nói đó, cái dẫn chứng cho cái vị thấy là chúng sanh nào ai cũng muốn sống, không biết sống để làm gì thôi, ai không ai muốn chết. Mình phải biết tôn trọng cái quyền lợi đó, nước vọng người ta, ai cũng muốn sống. Okay. Nhất là even viruses also have the Buddha nature. Nhất là những cái vi trùng nó cũng có Phật tính này. And therefore when you kill them, you're creating offenses against future Buddhas. Có Phật tính của ngày trong tương lai sẽ thành Phật. Có nghĩa là trong khi mình giết những cái vi trùng đó, chúng sanh đó, thì mình đang tạo cái nghiệp sát đối với những cái Phật vị lai. That's why killing offenses, folks. That's why killing offense is one of the heavy offenses in Mahayana. Nên cái tài thừa mình đó, mình kỳ cái chuyện sát sanh dễ sợ. Now you know why? Because they all have the Buddha nature. Ai cũng có Phật tánh hết. Mình giết Phật tương lai. Dễ sợ như vậy. Okay. Including the chickens and fish you buy at the marketplace. Đó là kể luôn những con gà, con vịt với cái cá mình mua ở chợ đó cũng có Phật tánh ở trong luôn. Yeah. And the retribution for the killing offenses, the killing karma, cái quả của cái nghiệp sát đó, is a short lifespan and you have a lot of diseases. Cái người mà có cái nghiệp sát đó cái hay chết yểu với là nhiều bệnh lắm.
Okay. There's a ghost who asked Mahamoggalyayana, có một con quỷ đó, nó hỏi ngài Mục Kiền Liên. My children, whether sons or daughters, die of early age, and what offenses they committed that deserve such a retribution? Hỏi là con trai, con gái tôi nó chết yểu hết. Nó tạo những nghiệp gì mà để được cái quả báo đó? So Mahamoggalyayana explained to him. Ngài Mục Kiền Liên mới giảng nghĩa đó. When you were in the human realm and you saw the children committing and killing act of animals, you gave assistance and you rejoice from that act of killing. Mấy cái Mục Kiền Liên ngài Mục Kiền Liên mới giảng vậy. Lúc mà còn làm người á thì thấy con nít đó giết mấy con vật, thành ra giúp tụi nó giết, xong rồi thích thú khi thấy tụi nó giết. You then ate the meat with those children. Mean you ate the animals' meat with those children. Giết nó xong rồi, giết mấy con vật đó rồi, xong rồi ăn thịt của những con vật đó với những cái đứa con nít đó. Okay, and now those children became your sons and daughters, thành những cái đứa con nít sau này nó sanh làm con của người quỷ này. And that's why they have a short lifespan. Vì vậy cái người mấy cái đứa con nít nó bị chết yểu. And your rejoicing results in pain and suffering. Và chính vì ông thích thú cái chuyện giúp đỡ sát sinh đó, thành bị cái khổ sở của bị những con cái bị chết. Question. Slide 36. Stealing, về trộm cắp. To robbers and petty thieves, he speaks of a retribution of poverty and acute suffering. Gặp người trộm cắp thì nói về quá khổ, nghèo nàn và khốn khổ. So, what is stealing? Okay, stealing is actually taking someone's property without their permission. Ăn cắp là gì? Ăn cắp là lấy của người ta mà người ta không cho phép, gọi là ăn cắp. Any questions about the definition of stealing? Ai thắc mắc về cái định nghĩa của ăn cắp không? No? Yes? Yes. Anything that has someone else's property, you cannot take it without their permission. For example, chẳng như những cái gì mà cái vật mà không có chủ mình có quyền lấy. Chẳng như sư cô đi ra ngoài sân đậu xe, bãi đậu xe đó, thấy cái giết, có lấy cái giết được không? Cầm tay lấy cái giết này, có phạm tội ăn cắp hay không? Con chờ để tôi dịch cho họ nghe, để cho họ suy nghĩ. And I asked the bhikshunis, I said, you go out in the parking lot, you see a pen lying on the ground. You reach down, you pick up the pen. Is that stealing? Trả lời sư cô. Mình lấy ra mình cầm lên á, mình hỏi cái gì về của ai, mình không phạm về được. Còn nếu mình lấy, mình lượm lên rồi mình suy ra. Nói là dân lần như tôi nghe cho rõ, tại tôi muốn nghe cho kỹ cho cô, cẩn thận cái phạm giới nó có tình nó vi tế dễ sợ. Khi mà lấy lên á mới hỏi, lấy lên mới hỏi cái này của ai? Nghe bà bạn cô nói vậy không? She said
if I pick it up and ask, does this belong to anyone? Okay, là không phạm tội. Then she's not breaking any precept. Để không phạm tội gì? Cái đó là phạm tội rồi. Breaking precepts already. Picking it up is breaking precepts already. You see it, you leave it where it is. Don't touch it. Đừng có đụng. Cẩn thận cái chuyện đó. Cái chân đó thôi. Lấy đi một cái phạm tội. Ủa cái cô làm sao lấy? Không phải của mình đâu mà lấy. Để đó, hỏi cái này của ai? You see it, you say, who is this? You ask, who is this? No one answers, you go and ask someone, who is this? You ask someone to pick it up, you don't pick it up. Đó là khô. Mình hỏi không ai trả lời được á, mình đi hỏi người khác, xong giờ người khác cầm lên mình không cầm. I'm kidding. Okay, be careful. Okay. So you're committing a violation because that thing has an owner. Lý do mình phạm tội tại người ta có chủ rồi. Mình có thể cho phép mình lấy đâu mà mình dám lấy đâu. Để chưa cho mà sao mình cầm lên. Mặc dù lúc đầu tâm mình chưa nghĩ chuyện cắp thôi vẫn bị phạm tội nhẹ rồi. Even though your mind is not stealing mind yet, but you still committed a slight degree stealing offense already. It's still repentable. Yeah, still repentable. Đều vẫn sám hối được. But however, it may be very repentable, but you have to be careful. I gave the example for a reason. Có cái quỷ ở trong ấy. It's different. If you were to see a pen, you pick it up outside of the temple. Ngoài chùa, thấy cái viết thì nó khác. Cái viết trong chùa, cái tội nó nặng lắm nha. But if the pen is in the parking lot of the temple, that offense is very heavy, even though on that light grade. The light grade of a very heavy offense. Or actually, no. Or anywhere. If the pen belongs to the temple, for example, it belongs to me, for example, I walk and I drop a pen on a parking lot, and someone picks it up, okay, and keeps it because it's like a pen pal, a nice kind of pen, mechanical pencil. That's what children do to me in the libraries every single time. They borrow a pen from me and walk away because it looks so nice. So I don't carry nice pens anymore. Okay? So if you steal from a triple jewel, it's very heavy offense. Especially from the temple. Thành vào chùa cẩn thận. Ok, cái ngụy tôi là vậy. Đến lấy một ngoài đường thì không sao. Cái viết ngoài đường nó giá trị bao nhiêu, cái viết trong chùa nó giá trị dễ sợ lắm. Thành mặc dù cái tội các cái viết nó rất là nhạt, nhưng đều cái tội rất của viết của cái Tam Bảo nặng không thể tưởng. Đó, khi phải dạy Phật tử cho kỹ cái chuyện đó. Ok, it's not the same, không giống nhau nha. Ok, nào. Năm đầu. Không sám hối là không sám hối thôi, chứ không hối mà cái phần cấp mà của Tam Bảo đó. Mặc dù sám hối được nó nặng dễ sợ, nó hối cực lắm, cũng cực dễ sợ, tại nó nặng quá. So she says, so where's the unrepentable portion is $5, but remember, even though it's repentable of something repentable, but the offense you create against the triple jewel is very, very heavy. Even though you repent, you still can repent, but it's very hard to repent. It's still a lot of work. It takes a lot longer to recover.
They're stealing thing out there in parking lot. That carries that kind of consequence. Okay. Many poor people in the world. Why they're poor? I'm sorry to rub it in, but they've stolen in prior lives, and now they are undergoing a retribution. Thế gian này sao người ta nghèo tại kiếp trước ăn cắp. The more you steal, the poorer you will be. Ăn cắp càng nhiều thì trong tương lai càng ngày càng mạt rệt. Isn't that fascinating to me? Is how these Wall Street people, these businessmen who rip people off, like pyramid schemes, Ponzi schemes, all those things. Madoff. Huh? Madoff. You know the thing? Mình cứ thắc mắc hỏi trong cái thế gian này sao người ta mà chuyên môn đi bịt người ta, đi lường gạt người ta, đi gạt tiền người ta, rồi cắp tiền người ta. Don't they realize that they're not going to get away with it? Hell yeah. Yeah. Okay, how about this one? The government says, or state of California, we need more money. Let's put a tax on these guys who got money. We said, hey, we didn't have a vote on it. Now we'll put a tax on it. We're obligated to pay against our will. Is that stealing? No, it's not. Why not? They're doing the job. Maybe they're doing it very badly, but they're doing the job. It's your problem, not theirs. You elected them. I didn't vote for that bum. Me neither. Why you ask me? But technically, isn't that giving them the power to steal? Isn't that stealing? Because they just say, you make more than so much money, therefore we're putting a special tax on you. No. That's stealing. No, that's not stealing. It's fair. But it only happens to you, a select, if not. Just because you're rich doesn't mean that we need to spare you. But what equanimity is there? Huh? What equanimity is there? Now, across the board and everything. No, we don't need to be fair to rich people. Oh, okay, I understand completely. Ngoài cho mấy người giàu tại sao mà lập cái làm đóng thuế chỉ cho người giàu phải trả thôi, chứ giàu thì phải trả thuế chứ còn than vàng hôm nay phải người đánh cắp sao? Tôi không cắp đâu, mấy người cái đó là ai về bầu cử cho để nó lập thuế để nó đóng mà ráng chịu. Nó nói tôi đâu có bầu cử đâu, nó nói tôi đâu bầu cử, rồi hỏi tôi làm cái gì? Con hỏi vậy công bằng gì, người giàu thì phải trả nhiều tiền hơn. Hôm nay có gì công bằng trong cuộc đời đâu. Tao hỏi tôi đâu có tạo công bằng cuộc đời. I did never promise you that your life will be fair. Never my problem. Never my intention to make life fair for you, John. If you make money, you have to pay more than the rest of it, right? It's just fair to me. Okay, any other sensible questions? Thank you. You're welcome. Okay, and they really should know better because it's one of the most bitter of all kinds of suffering is that of poverty. Isn't that right? Yes. Tại vì phải cẩn thận, tại vì cái nghèo là cái một cái cực khổ đó. Đúng nào? It's terrible, isn't it? Yeah, I know. So remember, create wealth, build instead of steal. Thành ra phải nhớ là xây dựng chứ đừng có đừng phá, đừng cắp. Okay. Regarding stealing, về cái chuyện trộm cắp, the money, assets, jade, nice things, Chanel bags, Gucci bags, they're all externals. Thì steal là external, cắp những cái đồ tiền bạc, của cải, ngọc thạch, cắp đồ ngoài sở y. They are external belongings,
Their temple property, like banners, flowers, property like a pen in the grounds within the compound, temple compounds are called inner offerings. Trong cái phạm vi của đạo tràng thì tất cả những cái trong phạm vi đó tất cả gọi là nội cúng dường. The stealing of externals can be repented. The stealing of inners are very difficult to rescue. Ăn cắp cái của ngoại sở thì còn dễ, còn ăn cắp mà của trong thì khó mà cứu. Often you will fall. The retribution is that you will fall the three evil paths and undergo unlimited suffering. Thường cái quả báo là sẽ đọa vào ác thú và chịu khổ vô tận khổ. And when you get out of the three evil paths and make it to the human realm, một khi thoát cái tám ác thú rồi mà vào cái cõi người, then you are destitute and you have lots of difficulties and sufferings. Thì lúc đó mình sẽ nghèo, cực nghèo, gặp nhiều hoạn nạn lắm, và gặp nhiều khổ sở lắm. The gods even desert you and distance themselves from you. Ngay những cái người thần vậy. That includes the Christian God, by the way. Ngay những người thần vậy, người trời vậy. Đó là tính luôn Đức Chúa Trời đó, sẽ xa lánh mình và né mình. Externally, you have no place to rely and take shelter, no companion, no friends. Bên ngoài mình có chỗ để mình nương tựa, không có chỗ, không có bạn, không có bè. Internally, you have no blessings and virtues. Phía trong đó, thì không có phước, mà không có đức nữa. The sutra says, poverty and destitution, suffering likewise to that of the health, not different from death itself. Kinh nói rằng cái bần cùng là cái khổ sở của bần cùng, nó giống như cái khổ sở của địa ngục, và nó không khác gì cái chết. Hẹn là chết thôi. Question. Sexual misconduct, tà dâm, sẽ gì? It's the fact that you commit adultery and extramarital affairs. Mình ngoại tình, gọi là tà dâm. Do not even think that even between husbands and wives that you should also practice moderation. Ngay giữa vợ chồng nữa, cái chuyện tình dục nó cũng phải vừa phải, đừng có làm có lố. The more involved you are in sexual matters, the dimmer your life becomes. Mình thỏa mãn cái tình dục mình càng nhiều thì càng ngày người mình cái ánh sáng mình nó càng luôn, càng ngày nó càng tối. Did you know that? Ai biết chuyện đó? Yeah. Biết hả? Just for example, auntie there, okay, her light is brighter than most of you. Càng như cái bà cụ ngồi bên cạnh đó, sáng hơn quý vị. Does she understand that? She has one. Ask why? Why? How often does she have sex? That's a very hard question. Let's go to the dog next. Gotcha. So bad. Because she, the first day I met her, I said, this woman is something else. She's like a torch, like a flashlight. I still remember the first day she came to the temple. A few months ago, several months ago. She said, thank you, whatever. I looked at her. Huh? Who are you? I was so fascinated by her life. She was shining like a torch. Cho nên mấy tháng 3 lần đi mà tới chùa. Thì bà nói tôi muốn tới đây gặp, để cảm ơn thầy thôi.
Rồi tôi nhìn bà, tôi không biết bà nói gì thì nhớ. Ủa, sao cái bà xong bà sáng dữ đấy. So I guess since until now she's still been abstaining too. Thành ra từ mấy tháng trước bây giờ như bà vẫn còn cấm cái chuyện. Okay, so actually, if you indulge less in sexual gratification, your light shines brighter, and you have more wisdom. Actually, your head is clearer. Okay, I know you don't want to hear that, John, but tôi giảng vậy cho họ biết nữa. Nếu như quý vị bớt cái chuyện tình dục ấy, thì người nó sáng ra, người nó sáng thêm, và nhất là cái trí mình nó sáng, trí mình nó nhàn. Okay, tôi nói nhưng mà chắc cái ông thì không muốn nghe tôi nói chuyện đó đâu. Nghe không? Okay, any questions? Dạ, ý kiến thầy nói là Đúng hả? hồi từ ngày con phát sinh giờ là vợ con làm con với dân dụng, con thấy là cái người con không khỏe lắm. Mấy người quen gặp lại thì nó cái mặt con sáng ra ngay, sáng rõ ràng. Okay. She said, for example, after she entered her menopause, she and her husband are no longer indulged in that, and she felt better. She was healthier, and then people who met her said that her face is brighter. Okay, so it's a fact. People don't realize. Just people don't want to hear it. That's all. Không ai muốn nghe hết. Nó còn nhau đang nói chuyện cái đời nói với cũng như đụng chạm chuyện người ta, cũng như riêng tư người ta. So I can put up with everything you put us through, Master, but there are things you're not supposed to touch. Is anything off limits to you? Không có gì mà thầy không né hả? I want to avoid it, but she's the one who reminded me. Yeah, right. Tại bà nhắc tôi đó. Hai bà ngồi, hai ngà bà ngồi trên cửa sổ. Those two women by the window sill. You don't blame us of coming to temptation. Come on. Cheesecake, I understand. Yeah, you mean. Okay. Lustful birds. Có cái quả báo khi mà chuyện dâm được. Sparrows. Trong tương lai trở thành chim sẻ. They're jealous by nature and very very full of themselves, and they have no need for companions or friends. Chim sẻ là hay đi ăn tu nữa, mà thích rủ lâu và không ngạo mạn dễ sợ, thành không cần bè, không cần bạn, hoặc là sinh làm bồ câu. Or you in the future you born into a pigeon. Now you know why the pigeons. The pigeon are a real delicacy in Asian cooking. Bồ câu là một cái loài đồ ăn ngon của bên Á Châu của mình. Tại vì cái dâm dục mà nào bây giờ thành làm người ta làm thịt ăn mình. The pigeons are believed to be the worst as far as lust goes among birds. Yeah. And the proof is that they can have a lot of babies every year. Thường người ta nói bồ câu là con chim loài chim mà dâm nhất. Tại vì mỗi năm họ đẻ nhiều con. Hoặc là vịt, hoặc là uyên ương. What about the mandarin drakes and ducks? They have extremely strong emotional attachment between mates. Cái loài chim đó nó quyến luyến nhau như sợ, nó rất quyến luyến với nhau. Okay, they're inseparable.
nó không có lời, không có rời nhau. Ngay trong nước hoặc trên đất, mà ngay trong không trung hoặc bay cũng không rời nhau nữa. So they are not only inseparable, not only water and land, also even on the air. And if one of the mates get caught, the other one would die because of out of missing his or her mate. Một con chim vịt mà bị bắt, thì cái con kia nó sẽ vì tương mà chết, nhớ mà chết. And once you get out of the animal realm, khi mà thoát khỏi cái kiếp súc sinh rồi và vào cõi người rồi, and obtain the human body, you have two retribution, có hai cái quả báo. Okay. Một quả báo thứ nhất là khi người quyến thuộc mình thích đấu tranh. The first retribution is your relatives, family and relatives like to fight and sue each other. The second retribution, cái quả thứ nhì là bị pháp vương bắt. Second retribution is you are caught and punished by the country law, the king's law. That's the lesson. Cái dâm dục, quả dâm dục đó. Any questions? Harsh speech, ác khẩu, ơ khẩu. Retribution for harsh speech is a retinue not harmonious and constantly likes to fight. Cái quả là cái quyến thuộc mình là không hòa hợp, thích đấu nhau. Those who scold, slander, lie, speak falsely and harshly will always be surrounded by strife and never know peace. Người mà thích mắng nhiếc người ta, thích phỉ báng người ta, thích nói dối, hoặc là thích dùng ác khẩu thì sẽ bị phiền não và không bao giờ được cái sự an tâm. Those who prattle and talk confusedly, slander triple jewel, will be mutes or stutterers in future and sometimes develop incurable canker sores in the mouth. Những người mà hay đi nói prattle means boasting, right? Anyone know what prattle is? Rattling on. Okay. Những người nói dông dài đó. Những người nói dông dài, những người thích phỉ báng tam bảo trong tương lai sẽ bị câm hoặc là bị nói thà lâm, và sẽ có thể có những cái lở rác trong miệng. Okay. There's a sutra that says what the Buddha explained to Ananda. Có một kinh Phật mới nói cho ngài Ananda. For man the world, disaster comes from the mouth. Hòa tung khẩu xuất. Theo người đời, hòa tung khẩu xuất. Hô nan là hô, trúng khẩu chu. Hô trúng khẩu chu. That's from a Buddhist sutra. That's a Chinese saying, right? That's from a Buddhist sutra. Đó là người Tàu tôi nói rất là nhiều. Việt Nam mình có câu này, chứ còn người Tàu tôi nói câu đó là hòa tòng khẩu xuất. Cái hòa từ cái miệng mà nó xuất ra. You should guard the mouth as a fierce fire. Phải cẩn thận giữ cái miệng giống như là giữ cái mảnh hỏa. Hỏa nó rất là mạnh, nó phun mạnh. Because the fire can burn all worldly wealth.
Tại vì cái lửa này nó có thể đốt hết tất cả những cái của cải trong thế gian này. Excessive harsh speech can burn the seven stately wealth or assets. Nếu như mà nói dùng cái ác khẩu nhiều quá nhiều, quá lố thì sẽ có thể đốt cháy, phá hết những cái thất thánh tài. And it's like an axe who can destroy the body or disaster who can extinguish our body. Giống như là cái rìu mà có thể chặt đứt cái thân mình, hoặc là một cái nào mà có thể hủy hại cái thân này. Any question? Ai thắc mắc gì không? No question? Okay. No question. Moving on. Yeah, we don't have. We're at 3 o'clock now. Shall we stop here, or you want to keep going? 3 giờ rồi. Khi muốn ngừng ở đây hay là muốn nghe tiếp? We stop. We're tired. Yeah, so we need some time to do the adjustment. Huh? Okay. Nếu như vậy thì ngày nay mình ngừng ở đây đi, tại vì họ vẫn còn làm việc ở đây một tí nữa. Cái gì thông cảm. Ok, đi làm việc xong rồi hơi nóng rồi phải đi về. Okay, so we stop here. Let me save my spot here. Oops. 5:41. I still remember. Okay, let's do our transference. 5:41. May these merits and virtues adorn the Buddha's land, repaying the 4 kinds of kindness above, aiding the 3-fold paths below. May those who see and hear all bring forth the Bodhi mind. And when this retribution body is done, be all boil and utmost bliss. Have a nice week. Thanks for coming. Chúc quý vị một tuần vui vẻ. Yeah, you're right. It makes sense. That's very good because